Tiếng gõ trong nhà xác lúc 3 giờ sáng. Phần 1. Ca trực đêm định mệnh. Nếu bạn đang nghe câu chuyện này vào ban đêm, hãy thử để ý xem xung quanh mình có hoàn toàn yên tĩnh hay không. Bởi đôi khi, trong cái tĩnh lặng tuyệt đối, một âm thanh rất nhỏ cũng đủ khiến con người phải nghi ngờ mọi điều mình từng tin. Và nếu một ngày nào đó, đúng 3 giờ sáng, bạn nghe thấy tiếng gõ phát ra từ một nơi mà đáng lẽ không thể có người còn sống, thì tốt nhất đừng bao giờ đáp lại. Minh chưa từng tin vào ma quỷ. 27 tuổi, tốt nghiệp ngành quản lý y tế, cậu luôn cho rằng mọi hiện tượng kỳ lạ đều có lời giải thích hợp lý. Những câu chuyện về bệnh viện ma, hành lang có bóng người hay nhà xác bị ám chỉ là sản phẩm của trí tưởng tượng và những đêm trực kéo dài khiến con người mệt mỏi. Ít nhất, đó là điều Minh vẫn luôn nghĩ. Cho đến ngày đầu tiên cậu nhận công tác tại Bệnh viện Đa khoa Bình An. Đó là một bệnh viện được xây dựng từ đầu những năm 80, nằm ở vùng ven thành phố. Khu khám mới được sửa sang khá hiện đại, nhưng phía sau vẫn còn giữ nguyên dãy nhà cũ phủ đầy rêu xanh. Những bức tường loang lổ, những ô cửa sổ bằng kính mờ đã ngả màu vàng và hành lang dài hun hút khiến nơi này luôn mang một cảm giác lạnh lẽo ngay cả giữa ban ngày. Nhà xác nằm tách biệt hẳn với các khoa điều trị. Muốn đến đó phải đi qua một con đường bê tông hẹp, hai bên là những hàng cây dầu cao vút. Ban ngày nơi ấy vốn đã ít người qua lại, còn khi trời tối, ánh đèn vàng yếu ớt càng khiến mọi thứ trở nên u ám. Ngay khi nhìn thấy tòa nhà lần đầu, Minh khẽ nhíu mày. Đúng là cũ thật. Một giọng nói già nua vang lên phía sau. Cậu là Minh phải không? Minh quay lại. Người đàn ông đứng trước mặt khoảng ngoài 60 tuổi, dáng gầy, mái tóc bạc gần hết. Trên bộ đồng phục bảo hộ cũ kỹ là tấm bảng tên ghi hai chữ đơn giản. Hòa. Tôi là Hòa. Phụ trách nhà xác ở đây hơn 30 năm rồi. Minh lịch sự cúi đầu. Cháu mới chuyển đến. Mong bác giúp đỡ. Ông Hòa chỉ cười nhẹ. Nghề này không có gì khó. Chỉ cần gan đủ lớn. Minh bật cười. Cháu không tin mấy chuyện tâm linh đâu. Ông Hòa không đáp. Ông chỉ nhìn Minh thật lâu, như muốn đánh giá điều gì đó, rồi mở cánh cửa sắt dẫn vào bên trong. Một luồng khí lạnh lập tức phả ra. Không phải cái lạnh của máy điều hòa, mà là thứ lạnh đặc trưng của nơi bảo quản thi thể. Minh vô thức kéo cao cổ áo. Bên trong rất sạch sẽ. Sàn nhà sáng bóng. Mùi thuốc sát trùng hòa lẫn mùi kim loại. Ở giữa phòng là dãy bàn inox dùng để tiếp nhận thi thể. Phía cuối phòng là hai hàng ngăn lạnh bằng thép không gỉ, đánh số từ 01 đến 24. Tất cả đều đóng kín. Máy nén lạnh chạy đều đều tạo nên âm thanh trầm thấp gần như không dứt. Ông Hòa vừa đi vừa giới thiệu. Việc của cậu đơn giản lắm. Tiếp nhận thi thể từ các khoa hoặc từ công an chuyển đến. Đối chiếu hồ sơ. Ghi sổ. Bảo quản. Khi người nhà đến thì làm thủ tục bàn giao. Minh gật đầu. Có camera giám sát hết rồi nhỉ? Có. Vậy chắc cũng chẳng có gì phải lo. Ông Hòa dừng bước. Ông quay lại nhìn thẳng vào mắt Minh. Có một quy định. Dạ. Không ghi trong nội quy. Minh bật cười. Nội quy miệng à? Ông Hòa vẫn giữ vẻ mặt nghiêm túc. Nếu trực ca đêm, sau 3 giờ sáng, dù có nghe thấy tiếng gì, cũng đừng mở bất kỳ ngăn lạnh nào. Minh tưởng ông đang đùa. Chùa Cà Bát. Không. Máy lạnh giãn nở. Không. Vậy là gì? Ông Hòa lắc đầu. Tôi không biết. Không khí bỗng trở nên nặng nề. Minh cười xòa. Chắc mấy anh chị hù người mới. Ông Hòa không giải thích thêm. Ông tiếp tục dẫn Minh đi tham quan các phòng còn lại. Có phòng lưu trữ hồ sơ. Có phòng khử khuẩn. Có phòng nghỉ trực chỉ rộng chừng 10 mét vuông với một chiếc giường sắt, một bàn gỗ cũ và chiếc đồng hồ treo tường đã ngả màu. Mọi thứ đều bình thường. Ít nhất là như vậy. Buổi chiều hôm đó, Minh làm quen với vài nhân viên bảo vệ và hộ lý. Khi biết cậu được phân về nhà xác, ai cũng có phản ứng giống nhau. Gan thật. Cố gắng đừng trực một mình. Có gì thì gọi bảo vệ. Không ai giải thích thêm. Điều đó càng khiến Minh tin rằng tất cả chỉ là trò đùa truyền miệng.
Khoảng 8 giờ tối. Một chiếc xe cứu thương dừng trước cửa. Hai hộ lý đẩy vào một cán phủ khăn trắng. Một người đàn ông trung niên đưa tập hồ sơ cho Minh. Tai nạn giao thông. Không có người thân đi cùng. Nữ. Khoảng 25 tuổi. Minh kiểm tra giấy tờ. Điều khiến cậu thấy lạ là phần thông tin cá nhân gần như để trống. Không tên. Không địa chỉ. Không giấy tờ tùy thân. Chỉ có một dòng ngắn ngủi. Chưa xác định danh tính. Không lấy được vân tay sao? Người hộ lý lắc đầu. Công an đang xác minh. Minh ghi chép cẩn thận rồi cùng mọi người đưa thi thể vào ngăn lạnh số 17. Trước khi đóng cửa, trong khoảnh khắc rất ngắn, Minh vô tình nhìn thấy gương mặt cô gái. Da trắng nhợt, mái tóc dài đen phủ nửa khuôn mặt. Điều kỳ lạ là biểu cảm của cô không giống người vừa gặp tai nạn. Gương mặt rất bình thản, khóe môi hơi cong lên như đang ngủ. Minh khẽ rùng mình. Có lẽ chỉ là cảm giác. Cánh cửa thép khép lại. Tiếng khóa ế cạch ệ vang lên. Ngăn số 17 chìm vào im lặng. Gần 11 giờ đêm. Ông Hòa thay quần áo chuẩn bị ra về. Tối nay cậu trực một mình được chứ? Được bác. Ông Hòa đứng trước cửa. Dường như ông còn điều gì muốn nói. Cuối cùng ông chỉ thở dài. Nhớ lời tôi. 3 giờ sáng. Đừng mở ngăn lạnh. Nói xong, ông bước ra ngoài. Cánh cửa sắt khép lại. Tiếng khóa vang lên khô khốc. Từ giây phút đó, cả khu nhà xác chỉ còn lại một mình Minh. Cậu ngồi trong phòng trực, mở laptop xem phim để giết thời gian. Thỉnh thoảng lại có tiếng máy lạnh khởi động. Tiếng gió rít qua khe cửa. Tiếng lá cây xào xạc ngoài sân. Hoàn toàn bình thường. Minh mỉm cười. Đúng là tự hù nhau. Cậu không hề biết rằng chỉ còn vài tiếng nữa thôi, mọi niềm tin về thế giới của cậu sẽ bắt đầu sụp đổ. Minh nhìn lên chiếc đồng hồ treo trên tường. 11 giờ 15 phút. Cả khu nhà xác chìm trong sự tĩnh lặng đến mức cậu có thể nghe rõ từng nhịp kim dây di chuyển. Tích tắc, tích tắc. Âm thanh ấy đều đặn, chậm rãi, nhưng trong không gian lạnh lẽo của căn phòng trực, nó lại khiến thời gian như trôi chậm hơn bình thường. Minh đứng dậy, cầm bình giữ nhiệt rót cho mình một ly cà phê. Đây là ca trực đêm đầu tiên của cậu. Theo lịch, ca trực sẽ kéo dài đến 7 giờ sáng hôm sau. Nếu không có trường hợp tử vong mới được chuyển đến, công việc chủ yếu chỉ là theo dõi hệ thống, kiểm tra nhiệt độ các ngăn bảo quản và ghi chép vào sổ mỗi tiếng một lần. Đúng 12 giờ đêm, máy tính phát ra tiếng e-tin. Đó là thông báo nhắc kiểm tra nhiệt độ. Minh cầm bản ghi chép rồi bước ra hành lang. Ánh đèn huỳnh quang trắng nhợt trải dài trên nền gạch. Không gian lạnh đến mức hơi thở của cậu cũng trở nên rõ ràng hơn. Dãy ngăn lạnh nằm im lìm. Mỗi ngăn đều hiển thị nhiệt độ trên màn hình điện tử. Ngăn 01, trừ 18 độ C. Ngăn 02, trừ 18 độ C. Ngăn 03, 17, 9 C. Mọi chỉ số đều ổn định. Minh vừa ghi vừa huýt sáo khe khẽ. Đến ngăn số 17. Cậu dừng lại. Màn hình điện tử nhấp nháy một lần. Trừ 18 độ C. Rồi chuyển sang 17, 8 C. Ngay sau đó trở lại bình thường. Có lẽ cảm biến. Minh ghi chú lại để sáng mai báo bộ phận kỹ thuật. Khi quay người định đi, cậu bất chợt có cảm giác như phía sau vừa có ai đó đứng rất gần. Theo phản xạ, Minh quay phát lại. Không có ai. Chỉ có dãy ngăn lạnh xếp thẳng tắp. Cậu bật cười. Mình bắt đầu bị mấy câu chuyện của bác Hòa ám rồi. Minh trở về phòng trực. Ngoài cửa kính, gió bắt đầu thổi mạnh hơn. Những cành cây va vào mái tôn tạo thành những tiếng e lạch cạch e đều đờ. Khoảng 12 giờ 45. Điện thoại nội bộ reo lên. Đầu dây bên kia là chú Phúc, bảo vệ ca đêm. Minh nhà. Dạ. Có ổn không? Ổn mà chú. Có gì lạ chưa? Minh cười. Chưa thấy ma. Đầu dây bên kia im lặng vài giây.
Sau đó chú Phúc nói nhỏ hơn. Tốt. Nếu lát nữa có nghe tiếng động, đừng chạy đi kiểm tra ngay. Minh nhíu mày. Sao ai cũng nói giống nhau vậy? Chú Phúc không trả lời. Chỉ nói đúng một câu. Cậu cứ nhớ lời là được. Rồi cúp máy. Minh đặt điện thoại xuống. Trong lòng bắt đầu xuất hiện chút khó hiểu. Nếu chỉ một người cảnh báo thì có thể là trò đùa. Nhưng từ chiều đến giờ, gần như ai làm việc ở đây cũng nhắc đến một điều gì đó. Họ không cười, không kể chuyện để dọa, mà giống như đang nhắc nhở một quy tắc đã tồn tại từ rất lâu. 1 giờ 10 phút sáng. Minh quyết định đi kiểm tra hệ thống camera. Màn hình chia thành 16 ô. Hành lang trước nhà xác. Lối đi phía sau. Cửa kho. Kho lưu hồ sơ. Bãi xe. Mọi hình ảnh đều rõ nét. Riêng camera số 7, hướng thẳng vào dãy ngăn lạnh. Thỉnh thoảng lại xuất hiện những đường nhiễu ngang. Hỏng cáp à? Minh thử khởi động lại hệ thống. Hình ảnh trở lại bình thường. Nhưng chỉ vài giây sau, màn hình lại nhòe đi. Trong một khoảnh khắc rất ngắn, cậu tưởng như mình vừa nhìn thấy một bóng người mặc áo bệnh nhân đứng cuối dãy ngăn lạnh. Minh lập tức phóng to màn hình. Không có ai. Chỉ là khoảng trống. Chắc do nhiễu. Cậu tự trấn an. Dù vậy, cảm giác bất an đã bắt đầu len lỏi. 1 giờ 45. Mưa bắt đầu rơi. Những hạt mưa gõ lột bột lên mái tôn. Tiếng mưa khiến cả khu nhà xác như bị cô lập với thế giới bên ngoài. Điện chập chờn 2 lần. Đèn nhấp nháy. Rồi sáng trở lại. Ngay lúc ấy, một âm thanh vang lên. Keng. Giống như kim loại va nhẹ vào nhau. Minh giật mình. Cậu mở cửa phòng trực. Hành lang vẫn trống. Âm thanh không lặp lại. Cậu lần theo dãy ngăn lạnh. Không có dấu hiệu gì bất thường. Đến khi quay về, chiếc bút đang đặt ngay ngắn trên bàn trực bỗng rơi xuống đất. Minh cúi nhặt. Tự cười vì mình đang quá căng thẳng. 2 giờ 15. Buồn ngủ bắt đầu kéo đến. Minh pha thêm một ly cà phê. Vừa nhấp được một ngụm, máy tính phát ra tiếng cảnh báo. Bíp, bíp, bíp. Cậu lập tức nhìn lên màn hình. Ngăn lạnh số 17. Nhiệt độ tăng lên -15 độ C. Không thể nào. Minh đứng bật dậy. Chỉ vài giây sau, con số lại giảm về -18 độ C như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Cậu kiểm tra nhật ký hệ thống. Không hề ghi nhận lỗi. Không có cảnh báo. Không có mất điện. Mọi thứ hoàn toàn bình thường. Điều đó càng khiến Minh khó hiểu hơn. 2 giờ 30. Mưa đã ngớt. Không gian bên ngoài im ắng đến lạ. Ngay cả tiếng côn trùng cũng biến mất. Minh bỗng nhớ đến lời ông Hòa. Sau 3 giờ sáng, đừng mở ngăn lạnh. Cậu nhìn đồng hồ. 2 giờ 32. Chỉ còn chưa đầy 30 phút nữa. Lần đầu tiên trong đêm, Minh cảm thấy mình đang mong thời gian trôi thật nhanh để trời sáng. Cậu không còn cười nhạo những lời cảnh báo nữa. Dù vẫn cố tìm một lời giải thích hợp lý. 2 giờ 45. Điện thoại di động của Minh rung lên. Không có số gọi đến. Màn hình chỉ hiện dòng chữ. Cuộc gọi không xác định. Minh chần chừ vài giây rồi bấm nghe. Đầu dây bên kia hoàn toàn im lặng. Chỉ có một âm thanh rất nhỏ. Giống như có ai đó đang gõ nhẹ lên một tấm kim loại. Cộc. Khoảng 3 giây sau, lại một tiếng nữa. Cộc. Minh chau mày. Alo. Ai vậy? Không có ai trả lời. Đúng lúc đó, cuộc gọi tự ngắt. Minh nhìn lại lịch sử cuộc gọi. Không hề có số điện thoại nào vừa gọi đến. Danh sách cuộc gọi vẫn trống. Một luồng lạnh chạy dọc sống lưng cậu. Cậu ngẩng đầu nhìn chiếc đồng hồ treo tường. Kim phút đang chậm rãi tiến đến con số 12. Chỉ còn vài phút nữa, đồng hồ sẽ điểm đúng 3 giờ sáng. Và ở ngoài kia,
Dãy ngăn lạnh vẫn nằm im trong ánh đèn trắng lạnh lẽo. Nhưng Minh không hề biết rằng, điều đáng sợ nhất của đêm nay vẫn còn ở phía trước. Kim phút của chiếc đồng hồ treo trên tường chậm rãi tiến đến con số 12. Minh không hiểu vì sao mình lại vô thức nín thở. Cả căn phòng trực im lặng đến kỳ lạ. Tiếng máy nén của hệ thống làm lạnh vẫn đều đều vang lên. Tiếng quạt thông gió vẫn quay. Mọi thứ đều giống hệt vài phút trước. Nhưng chính sự bình thường ấy lại khiến cậu cảm thấy bất an. Cậu nhìn màn hình camera. 16 ô hình vẫn hiển thị rõ nét. Hành lang trước nhà xác. Lối đi phía sau. Phòng lưu hồ sơ. Cửa chính. Không có một bóng người. Minh lắc đầu, tự cười chính mình. Có lẽ mình bị ảnh hưởng tâm lý thật rồi. Đúng lúc ấy. Keng. Chiếc đồng hồ treo tường điểm 3 giờ. Tiếng chuông ngân lên khô khốc. 1, 2, 3. Âm thanh cuối cùng vừa dứt. Toàn bộ màn hình camera đồng loạt nhấp nháy. Những đường sọc trắng chạy ngang màn hình như tín hiệu bị nhiễu. Trong vài giây ngắn ngủi, mọi hình ảnh biến mất. Chỉ còn một màu đen đặc. Minh lập tức đứng bật dậy. Hệ thống mất tín hiệu. Cậu vừa định bước đến kiểm tra thì toàn bộ camera sáng trở lại. Mọi thứ vẫn y nguyên. Không có ai. Không có dấu hiệu đột nhập. Chỉ duy nhất camera số 7 hướng về dãy ngăn lạnh là xuất hiện một vệt tối mờ ở cuối hành lang. Minh phóng to hình ảnh. Vệt tối lập tức biến mất. Cảm biến lại lỗi. Cậu còn chưa kịp ngồi xuống thì một âm thanh rất nhỏ vang lên. Cộc. Minh khựng người. Âm thanh ấy rất nhẹ. Nhẹ đến mức nếu không chú ý, có lẽ cậu đã bỏ qua. Cậu lắng tai. Không gian lại trở về im lặng. Vài giây sau. Cộc. Lần này rõ hơn. Giống như có ai dùng đầu ngón tay gõ lên một tấm thép. Minh nhìn quanh căn phòng. Tiếng máy lạnh vẫn hoạt động. Không có vật gì rơi. Không có tiếng gió. Chỉ có tiếng gõ. Cộc. Lần thứ 3. Nó vang lên rõ ràng hơn trước. Minh chậm rãi mở cửa phòng trực. Một luồng hơi lạnh ùa vào mặt. Hành lang dài hun hút. Ánh đèn trắng phản chiếu trên nền gạch khiến mọi thứ trở nên lạnh lẽo đến khó tả. Cậu bước từng bước thật chậm. Mỗi bước chân đều vang vọng trong khoảng không yên tĩnh. Đến giữa hành lang. Âm thanh biến mất. Minh đứng yên. Có lẽ mình nghe nhầm. Ý nghĩ ấy vừa xuất hiện thì cộc. Âm thanh vang lên ngay bên phải. Minh giật mình quay đầu. Dãy ngăn lạnh vẫn đóng kín. Không có bất kỳ cánh cửa nào mở ra. Không có bóng người. Không có dấu hiệu bất thường. Cậu hít một hơi thật sâu. Rồi tiến lại gần. Ngăn số 11. Không phải. Ngăn số 12. Không phải. Ngăn số 13. Im lặng. Minh tiếp tục đi. Tiếng gõ không vang lên nữa. Đến khi cậu bước ngang ngăn số 16. Bất ngờ. Cộc. Âm thanh vang lên mạnh hơn hẳn. Khoảng cách gần đến mức Minh cảm giác như nó phát ra ngay trước mặt. Cậu đứng chết lặng. Ánh mắt chậm rãi dừng lại ở cánh cửa thép bên cạnh. Ngăn lạnh số 17. Chính là nơi đang bảo quản thi thể cô gái vô danh được đưa tới vào buổi tối. Minh cố nuốt khan. Có thể là kim loại co giãn. Cậu lẩm bẩm để tự trấn an. Nhưng ngay sau đó. Cộc. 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 3 tiếng liên tiếp. Đều đặn. Chậm rãi. Giống hệt như có người ở bên trong. Đang dùng khớp ngón tay gõ vào cánh cửa thép. Một cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng Minh. Cậu lùi lại một bước. Rồi thêm một bước nữa. Bàn tay vô thức nắm chặt chiếc chìa khóa đeo bên hông. Đầu óc cậu lúc này chỉ còn hai suy nghĩ. Mở ra để kiểm tra. Hoặc quay về phòng trực. Đúng lúc ấy. Chiếc bộ đàm trên thắt lưng bất ngờ rè lên. Một giọng nói ngắt quãng vang ra giữa những tiếng nhiễu. Minh. Đừng. Mở.
Rồi tín hiệu mất hẳn. Minh cầm bộ đàm lên. Chú Phúc, chú nghe rõ không? Không có ai trả lời. Chỉ còn tiếng rè rè kéo dài. Cậu thử gọi lại. Không liên lạc được. Cùng lúc đó, đèn hành lang nhấp nháy liên tục. Sáng, tối, sáng, tối. Mỗi lần ánh sáng vụt tắt, hành lang như bị nuốt chửng trong bóng đêm. Đến lần thứ tư, khi đèn sáng trở lại, Minh bỗng giật mình. Trên cánh cửa thép của ngăn số 17 xuất hiện một dấu tay mờ mờ, như vừa có ai áp bàn tay từ phía bên trong lên lớp kim loại lạnh giá. Minh nheo mắt nhìn kỹ. Dấu tay nhanh chóng tan đi như một lớp sương. Không thể. Cậu bước thêm một bước, đưa tay chạm vào cánh cửa. Lạnh. Lạnh đến tê buốt. Nhưng ngay lúc lòng bàn tay vừa chạm vào kim loại, một tiếng gõ cực mạnh vang lên từ phía đối diện. Rầm. Minh giật bắn người, lùi lại gần như ngã xuống nền gạch. Hơi thở dồn dập. Tim đập thình thịch trong lồng ngực. Lần này cậu không còn nghi ngờ gì nữa. Âm thanh ấy chắc chắn phát ra từ bên trong ngăn lạnh. Đúng lúc đó, chiếc màn hình hiển thị nhiệt độ trên ngăn số 17 bỗng sáng lên. Con số liên tục thay đổi. Trừ 18 độ C, trừ 10 độ C, trừ 2 độ C, 0 độ C. Rồi màn hình tắt phục. Không còn hiển thị bất cứ thông tin nào. Cùng lúc, khóa điện từ phát ra một tiếng tách rất nhỏ. Minh nhìn chằm chằm vào tay nắm cửa. Nó đang từ từ bật ra. Như thể có ai đó ở phía bên trong vừa mở chốt. Minh đứng bất động, không dám tiến lên, cũng không đủ bình tĩnh để bỏ chạy. Ngay khi khe cửa hé ra chưa đầy 1 cm, một giọng nói khàn đặc, rất nhỏ, gần như chỉ là hơi thở, vọng ra từ khoảng tối sau cánh cửa thép. Đừng để họ đưa tôi xuống tầng hầm. Minh chết lặng, bởi cậu nhận ra đó chính là giọng của một cô gái trẻ. Và theo hồ sơ, người đó đã chết từ nhiều giờ trước. Minh đứng chết lặng. Cánh cửa ngăn lạnh số 17 chỉ hé ra một khe hở rất nhỏ, đủ để luồng hơi lạnh trắng đục chậm rãi tràn ra ngoài. Hệ thống làm lạnh vẫn hoạt động bình thường, nhưng không hiểu sao luồng khí ấy lại lạnh hơn tất cả những gì cậu từng cảm nhận. Bàn tay Minh run nhẹ. Cậu không dám đưa mắt nhìn vào khoảng tối phía sau cánh cửa. Những lời vừa vang lên vẫn còn văng vẳng trong đầu. Đừng để họ đưa tôi xuống tầng hầm. Minh cố gắng hít một hơi thật sâu. Không thể. Cậu tự nhủ. Chắc chắn mình vừa nghe nhầm. Trong môi trường y tế, sau nhiều giờ thức trắng, con người hoàn toàn có thể xuất hiện ảo giác thính giác. Minh từng học qua điều đó ở trường. Thiếu ngủ, căng thẳng và sự ám thị đều có thể khiến não bộ diễn giải sai những âm thanh bình thường. Nghĩ vậy, cậu lấy lại bình tĩnh. Cậu tiến đến gần hơn, đưa tay nắm lấy tay cầm bằng thép, nhẹ nhàng đẩy cánh cửa. Ngăn lạnh trượt ra. Bên trong, thi thể cô gái vẫn nằm nguyên vị trí như lúc được chuyển đến. Hai tay đặt ngay ngắn trên bụng. Tấm khăn trắng phủ kín từ cổ xuống chân. Mái tóc đen xõa sang một bên. Khuôn mặt tái nhợt nhưng thanh tú. Đôi mắt vẫn khép kín. Không hề có dấu hiệu nào cho thấy thi thể từng cử động. Minh đứng quan sát rất lâu. Không có ai khác. Không có khoảng trống bí mật. Không có cơ chế nào đủ để tạo ra tiếng gõ từ bên trong. Cậu đưa tay kiểm tra chốt khóa. Không hề hỏng. Hệ thống ray trượt vẫn chắc chắn. Sau vài phút kiểm tra kỹ lưỡng, Minh thở phào. Có lẽ đúng là khóa bị lỗi. Cậu nhẹ nhàng đẩy ngăn lạnh trở lại vị trí cũ rồi khóa cẩn thận. Lần này, cậu còn kiểm tra thêm một lần nữa để chắc chắn rằng chốt điện từ đã ăn khớp hoàn toàn. Mọi thứ đều bình thường. Nhưng cảm giác bất an trong lòng vẫn chưa biến mất. 3 giờ 20 phút sáng. Minh trở về phòng trực. Điều đầu tiên cậu làm là mở lại hệ thống camera. Cậu tua ngược đoạn ghi hình từ 3 giờ đúng. Thanh tiến trình chạy chậm rãi. 2 giờ 59 phút 40 giây.
2 giờ 59 phút 50 giây. 2 giờ 59 phút 58 giây. Đúng 3 giờ. Màn hình đột nhiên chuyển sang màu đen. Không phải chỉ camera số 7, mà toàn bộ 16 camera đều mất tín hiệu cùng lúc. Khoảng thời gian mất hình kéo dài đúng 12 giây. Sau đó mọi thứ trở lại bình thường. Minh tua đi tua lại 3 lần. Kết quả vẫn giống hệt. 12 giây ấy hoàn toàn trống rỗng. Không có hình ảnh. Không có dữ liệu. Không có bất cứ bản ghi nào. Không thể trùng hợp như vậy. Cậu ghi chú lại thời gian. 3 giờ đến 3 giờ 0 phút 12 giây. 12 giây. Đúng bằng khoảng thời gian cậu nghe thấy tiếng gõ đầu tiên. Muốn tìm lời giải thích hợp lý, Minh quyết định kiểm tra hồ sơ của cô gái vô danh. Tủ lưu trữ hồ sơ nằm trong căn phòng nhỏ cạnh nhà xác. Những tập bìa cứng được sắp xếp theo ngày tiếp nhận. Cậu nhanh chóng tìm thấy hồ sơ mang mã số của thi thể số 17. Bên ngoài chỉ ghi vài dòng đơn giản. Giới tính, nữ. Ước tính độ tuổi, 24-26. Chưa xác định danh tính. Chuyển đến lúc 20 giờ 17 phút. Minh mở tập hồ sơ. Bên trong chỉ có 3 tờ giấy. Biên bản tiếp nhận. Phiếu khám nghiệm sơ bộ. Và một ảnh chụp khuôn mặt. Điều kỳ lạ là ở góc dưới của tấm ảnh có một vết hằn như thể trước đây từng được dán đè lên một tấm nhãn khác rồi bóc ra. Minh nghiêng tấm ảnh dưới ánh đèn. Quả đúng như vậy. Lớp keo cũ vẫn còn. Có người đã cố ý gỡ bỏ một phần thông tin. Ngay lúc ấy, một tờ giấy nhỏ rơi khỏi bìa hồ sơ. Đó không phải giấy của bệnh viện, mà là một mẫu giấy ghi chú đã cũ. Nét chữ viết tay khá vội vàng. Đừng lưu cùng hồ sơ chính. Không có chữ ký. Không có ngày tháng. Chỉ duy nhất câu nói ấy. Minh chau mày. Đừng lưu cùng hồ sơ chính. Nếu vậy, hồ sơ chính của cô gái đang ở đâu? Hay đã bị ai đó lấy đi? 3 giờ 40 phút. Mưa bên ngoài đã tạnh hẳn. Từng cơn gió nhẹ lùa qua khe cửa sổ làm những tờ giấy trên bàn khẽ lay động. Minh vừa định cất lại hồ sơ thì phát hiện điều bất thường cuối cùng. Trên góc phải của biên bản tiếp nhận có một con dấu mờ. Do mực đã nhòe nên ban đầu cậu không để ý. Cậu soi sát dưới ánh đèn. Con dấu hiện lên rõ hơn. Nhưng không phải tên của nhà xác hiện tại, mà là một dòng chữ đã không còn tồn tại trong sơ đồ bệnh viện. Khu bảo quản số 2. Minh sững người. Từ ngày nhận công tác, cậu đã xem sơ đồ toàn bộ bệnh viện. Chỉ có một khu bảo quản thi thể. Không hề có khu bảo quản số 2. Nếu con dấu này là thật, điều đó có nghĩa là đã từng tồn tại một khu nhà xác khác, hoặc một nơi nào đó trong bệnh viện mà hầu như không còn ai nhắc đến. Minh khép tập hồ sơ lại. Trong đầu cậu chỉ còn duy nhất một ý nghĩ. Sáng mai, việc đầu tiên cậu phải làm là gặp ông Hòa. Bởi linh cảm mách bảo rằng người đàn ông đã làm việc hơn 30 năm trong nhà xác này chắc chắn biết điều gì đó. Và có lẽ tiếng gõ lúc 3 giờ sáng chỉ mới là sự khởi đầu. Bầu trời bên ngoài dần chuyển sang màu xám nhạt. Đồng hồ trên tường chỉ 5 giờ 35 phút sáng. Sau hơn 2 tiếng đồng hồ đầy căng thẳng, Minh vẫn không thể chợp mắt. Cậu ngồi lặng trong phòng trực, trước mặt là cuốn sổ ghi chép đã kín đặt những dòng chữ nguệch ngoạc. 3 giờ 0 phút. Toàn bộ camera mất tín hiệu trong 12 giây. 3 giờ 1 phút. Tiếng gõ phát ra từ ngăn lạnh số 17. 3 giờ 3 phút. Khóa điện từ tự mở. 3 giờ 5 phút. Kiểm tra thi thể không phát hiện dấu hiệu bất thường. 3 giờ 20 phút. Đoạn ghi hình biến mất. 3 giờ 40 phút. Con dấu ghi khu bảo quản số 2. Minh nhìn những dòng chữ ấy thật lâu. Nếu chỉ xảy ra một hiện tượng, cậu có thể cho rằng đó là sự cố kỹ thuật. Nhưng tất cả nối tiếp nhau trong cùng một khoảng thời gian. Quá nhiều. Quá trùng hợp. Đúng 6 giờ sáng. Tiếng cửa sắt mở ra. Ông Hòa bước vào như mọi ngày. Vẫn chiếc áo khoác cũ màu xanh đậm. Vẫn gương mặt bình thản.
Nhưng vừa nhìn thấy Minh, ông lập tức nhận ra điều gì đó. Cậu thức trắng. Minh gật đầu. Cháu có chuyện muốn hỏi. Ông Hòa không trả lời ngay. Ông đặt chiếc cặp xuống bàn, pha một ấm trà nóng rồi mới ngồi đối diện Minh. Cậu nghe thấy rồi phải không? Minh khựng lại. Sao bác biết? Ông Hòa thở dài. Bởi vì gần như ai trực ca đầu tiên cũng sẽ nghe. Minh lấy điện thoại đặt lên bàn. Camera mất tín hiệu. Có tiếng gõ. Khóa tự mở. Còn có cả. Cậu dừng lại vài giây. Một giọng nói. Lần đầu tiên từ lúc bước vào phòng, gương mặt ông Hòa thay đổi. Ông không còn bình tĩnh như trước. Ông nhìn chằm chằm Minh. Nó nói gì? Minh đáp chậm rãi. Đừng để họ đưa tôi xuống tầng hầm. Căn phòng bỗng chìm vào im lặng. Ông Hòa từ từ đặt chén trà xuống. Đôi bàn tay vốn rất vững của ông khẽ rung lên. Sau gần 1 phút, ông mới cất tiếng. Hơn 20 năm rồi. Cuối cùng cũng có người nghe được câu đó. Minh cau mày. Ý bác là sao? Ông Hòa không trả lời. Ông chỉ đứng dậy. Đi tới cửa. Đóng cửa phòng trực. Kéo kín rèm cửa sổ. Rồi quay lại. Minh. Cậu có tin vào lương tâm con người không? Minh ngạc nhiên. Cháu không hiểu. Có những bí mật. Không phải vì người ta không biết, mà vì tất cả đều chọn cách quên đi. Ông Hòa mở ngăn kéo bàn làm việc. Từ trong đó lấy ra một chiếc chìa khóa đồng đã xỉn màu. Chiếc chìa khóa rất cũ. Trên đầu chìa khắc số B2. Ông đặt nó trước mặt Minh. Cậu có thấy con dấu này chưa? Minh lập tức lấy hồ sơ cô gái ra. Chỉ vào dòng chữ. Khu bảo quản số 2. Ông Hòa gật đầu. Đúng. Nó từng tồn tại. Ngay dưới chân chúng ta. Minh cảm thấy tim mình đập nhanh hơn. Dưới nhà xác. Ừ. Nhưng cháu xem sơ đồ bệnh viện rồi. Không hề có tầng hầm. Ông Hòa cười nhạt. Bởi vì người ta đã xóa nó khỏi tất cả hồ sơ. Xóa khỏi bản thiết kế. Xóa khỏi tài liệu. Thậm chí xóa khỏi ký ức của rất nhiều người. Ông Hòa kể rằng, khi ông mới vào làm việc cách đây hơn 30 năm, khu nhà xác này không chỉ có 1 tầng. Phía dưới còn có một khu bảo quản cũ. Ngày ấy, thiết bị còn lạc hậu. Mỗi khi xảy ra tai nạn lớn hoặc dịch bệnh, thi thể được chuyển xuống đó để bảo quản tạm thời. Sau này bệnh viện xây thêm khu mới. Tầng hầm bị bỏ không. Ít lâu sau, một sự cố xảy ra. Không ai còn được phép nhắc đến nơi ấy nữa. Minh hỏi ngay. Sự cố gì? Ông Hòa lắc đầu. Tôi không tận mắt chứng kiến. Lúc đó tôi đang nghỉ phép. Khi quay lại, lối xuống tầng hầm đã bị hàn kín. Mọi hồ sơ liên quan đều biến mất. Ban giám đốc chỉ thông báo rằng từ nay không ai được bén mảng tới đó. Minh im lặng. Rõ ràng ông Hòa cũng không biết toàn bộ sự thật. Nhưng những gì ông nói đã đủ để xác nhận một điều. Tầng hầm thực sự tồn tại. Thế còn tiếng gõ? Minh hỏi. Ông Hòa nhìn sang dãy ngăn lạnh. Rồi đáp rất nhỏ. Lần đầu tôi nghe là năm 1998. Hôm ấy cũng đúng 3 giờ sáng. Tôi tưởng chuột, nên đã mở ngăn lạnh. Minh chăm chú lắng nghe. Bên trong không có gì. Nhưng ngay lúc đóng cửa lại, tôi nghe thấy tiếng gõ. Từ phía dưới nền nhà. Ông chỉ xuống sàn gạch. Không phải trong ngăn lạnh, mà ở dưới. Minh bất giác nhìn xuống chân mình. Một cảm giác lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Ông Hòa tiếp tục. Từ đó, cứ vài tháng, hoặc vài năm, tiếng gõ lại xuất hiện. Không theo quy luật, nhưng luôn vào lúc 3 giờ sáng. Có người nghe, có người không. Có người nghỉ việc ngay ngày hôm sau. Cũng có người. Ông dừng lại.
không bao giờ quay lại ca trực nữa. Minh nhìn ông. Bác nghĩ họ nghỉ việc. Ông Hòa lặng lẽ lắc đầu. Tôi không biết. Người ta chỉ nói họ chuyển công tác. Nhưng ánh mắt của ông cho Minh biết. Chính ông cũng không tin lời giải thích ấy. Đúng lúc đó, một nhân viên hành chính mang xuống tập hồ sơ mới. Anh Minh. Có giấy xác minh từ công an. Minh nhận lấy. Là hồ sơ của cô gái vô danh. Cậu mở ngay trước mặt ông Hòa. Bên trong chỉ có đúng một dòng. Đã xác minh danh tính, không trùng khớp với bất kỳ dữ liệu công dân nào. Minh ngẩn người. Sao lại không có dữ liệu? Người nhân viên nhún vai. Bên công an cũng đang thắc mắc. Nếu không còn việc gì thì tôi lên trước. Cánh cửa khép lại. Minh tiếp tục lật hồ sơ. Ở trang cuối cùng, có thêm một phiếu vừa được bổ sung. Dòng chữ đánh máy rất ngắn. Chuyển hồ sơ sang kho lưu trữ đặc biệt. Không ghi lý do. Không ghi người ký. Điều kỳ lạ hơn là ngay bên dưới có đóng cùng một con dấu mà Minh đã nhìn thấy đêm qua. Khu bảo quản số 2. Minh và ông Hòa nhìn nhau. Cả hai đều hiểu. Đây không còn là một sai sót hành chính. Ai đó vẫn đang sử dụng con dấu của một khu vực đã bị xóa khỏi mọi hồ sơ từ hơn 20 năm trước. Ông Hòa đứng bật dậy. Không ổn rồi. Sao vậy bác? Nếu hồ sơ đã bị đóng dấu, thì có nghĩa là... Ông chưa kịp nói hết câu. Một hộ lý từ ngoài hành lang chạy vào. Anh Minh. Anh Hòa. Có chuyện rồi. Cái gì? Ngăn lạnh số 17. Trống rồi. Minh cảm thấy toàn thân mình cứng đờ. Không thể. Chính tay cậu đã khóa ngăn lạnh lúc rạng sáng. Không ai có chìa khóa ngoài cậu và ông Hòa. Hai người lập tức lao về phía dãy ngăn lạnh. Ông Hòa mở khóa. Kéo mạnh ngăn số 17 ra. Chiếc khay thép trượt khỏi hộc bảo quản. Trống không. Thi thể cô gái vô danh đã biến mất. Nhưng giữa lớp sương lạnh phủ kín mặt khay, có một hàng chữ vừa được ai đó viết bằng đầu ngón tay. Đừng xuống tầng hầm. Một khoảng lặng nặng nề bao trùm cả nhà xác. Minh đứng bất động trước ngăn lạnh số 17. Chiếc khay inox vẫn còn phủ một lớp sương trắng mỏng. Hơi lạnh từ bên trong không ngừng tỏa ra, nhưng thứ khiến cậu rùng mình không phải nhiệt độ, mà là sự thật đang hiện hữu ngay trước mắt. Thi thể cô gái vô danh đã biến mất. Không một dấu vết. Không một giọt máu. Không có dấu hiệu bị cậy phá hay kéo lê. Chỉ còn hàng chữ viết bằng đầu ngón tay trên lớp sương. Đừng xuống tầng hầm. Ông Hòa là người đầu tiên lấy lại bình tĩnh. Ông rút điện thoại gọi ngay cho phòng bảo vệ. Khóa toàn bộ lối ra vào khu nhà xác. Không cho bất kỳ ai rời khỏi đây. Và kiểm tra camera ngay. Chưa đầy 5 phút sau, chú Phúc cùng hai nhân viên bảo vệ chạy đến. Nhìn thấy chiếc ngăn lạnh trống, ai nấy đều sững sờ. Không thể nào. Chú Phúc lẩm bẩm. Tôi trực cổng cả đêm. Không có ai đi ra. Một bảo vệ khác lập tức kiểm tra cửa sau. Vẫn khóa từ bên trong. Ổ khóa còn nguyên. Không hề có dấu hiệu bị phá. Nếu không ai mang thi thể ra ngoài, thì nó đã đi đâu? Minh chạy vào phòng giám sát. Cậu mở toàn bộ camera từ 6 giờ đến thời điểm hiện tại. Hình ảnh tua nhanh. Ông Hòa bước vào lúc 6 giờ. Hai người nói chuyện trong phòng trực. Nhân viên hành chính mang hồ sơ xuống. Mọi thứ diễn ra bình thường. Điều kỳ lạ là trong suốt thời gian đó, không hề có ai đến gần ngăn lạnh số 17. Chiếc ngăn vẫn đóng kín. Không mở. Không dịch chuyển. Thế nhưng, khi Minh và ông Hòa mở nó ra, bên trong lại hoàn toàn trống rỗng. Minh tua đi tua lại 3 lần. Vẫn cùng một kết quả. Chú Phúc đứng phía sau, khẽ nói. Có khi nào camera bị chỉnh sửa? Minh lắc đầu. Hệ thống này lưu trực tiếp trên máy chủ nội bộ. Nếu chỉnh sửa sẽ để lại nhật ký.
Cậu mở phần nhật ký truy cập. Không có bất kỳ ai đăng nhập ngoài tài khoản của cậu. Mọi thứ đều hợp lý. Chỉ có kết quả là vô lý. Khoảng 7 giờ sáng, ban giám đốc bệnh viện nhận được báo cáo. Không đầy 20 phút sau, một người đàn ông mặc sơ mi trắng, đeo kính gọng bạc bước vào nhà xác. Ông tự giới thiệu. Tôi là bác sĩ Lâm, phó giám đốc phụ trách hành chính. Ông nhìn quanh một lượt rồi dừng ánh mắt ở chiếc ngăn lạnh số 17. Có ai ngoài hai người biết chuyện này? Ông hỏi. Ông Hòa đáp. Mới có bảo vệ. Bác sĩ Lâm gật đầu. Giữ kín. Minh ngạc nhiên. Thưa bác sĩ, thi thể đã biến mất. Chúng ta phải báo công an ngay. Bác sĩ Lâm nhìn Minh rất lâu. Ánh mắt ông bình tĩnh đến lạ. Tôi sẽ xử lý. Việc của cậu là không kể chuyện này với bất kỳ ai. Minh không đồng ý. Nhưng đây là... Ông Lâm cắt ngang. Đó là chỉ đạo. Nói xong, ông quay sang bảo vệ. Niêm phong ngăn số 17. Không ai được phép sử dụng. Rồi ông rời đi. Không giải thích. Không kiểm tra hiện trường. Thái độ của ông khiến Minh càng thêm nghi ngờ. Nếu một thi thể thật sự biến mất, tại sao phản ứng đầu tiên của ban giám đốc lại là giữ bí mật? Đến gần trưa, nhà xác trở lại yên tĩnh. Ông Hòa ngồi hút thuốc ngoài sân. Minh mang theo tập hồ sơ của cô gái. Cậu không tin đây chỉ là một vụ mất xác thông thường. Lật từng trang giấy. Đột nhiên, cậu nhận ra một chi tiết rất nhỏ. Ở góc trên bên phải của biên bản khám nghiệm có dòng chữ đánh máy. Chuyển từ khu cấp cứu. Nhưng bên dưới lại có dấu mực xanh ghi đè. Chuyển từ khu bảo quản số 2. Hai dòng chữ chồng lên nhau. Như thể ai đó đã cố sửa hồ sơ, nhưng quên xóa hoàn toàn bản gốc. Minh lập tức mang hồ sơ cho ông Hòa xem. Ông chỉ liếc qua một lần. Sắc mặt tái đi. Tôi nhớ rồi. Bác nhớ gì? Hơn 20 năm trước, tất cả hồ sơ liên quan đến tầng hầm đều dùng loại dấu mực màu xanh này. Minh nhìn lại. Quả thật, con dấu xanh đã cũ, khác hẳn màu đỏ đang sử dụng hiện nay. Điều đó chứng tỏ con dấu này không phải mới đóng, mà đã tồn tại từ rất lâu. Nhưng tại sao nó lại xuất hiện trên hồ sơ vừa lập tối qua? Buổi chiều, Minh xin phép lên phòng lưu trữ trung tâm. Nơi đây cất giữ toàn bộ hồ sơ bệnh viện từ ngày thành lập. Một cô nhân viên lớn tuổi tiếp cậu. Cậu cần tìm gì? Hồ sơ cải tạo nhà xác. Người phụ nữ nhập dữ liệu vào máy tính. Một lát sau bà khẽ nhíu mày. Lạ thật. Sao vậy cô? Bản vẽ nhà xác chỉ có từ năm 2003. Còn trước đó? Không có. Bị thất lạc. Bà lắc đầu. Không. Hệ thống ghi rõ. Đã hủy. Hủy toàn bộ. Ừ. Lệnh hủy ký ngày 17 tháng 8 năm 2004. Minh xin xem quyết định. Người phụ nữ mở hồ sơ điện tử. Ở cuối văn bản chỉ còn một chữ ký. Người ký là bác sĩ Lâm. Chính vị phó giám đốc vừa yêu cầu giữ kín chuyện mất thi thể. Minh cảm thấy những mảnh ghép rời rạc bắt đầu nối lại với nhau. Bác sĩ Lâm. Khu bảo quản số 2. Những hồ sơ bị hủy. Con dấu cũ. Và tiếng gõ lúc 3 giờ sáng. Tất cả dường như đều dẫn về cùng một bí mật. Chiều muộn. Khi Minh trở lại nhà xác, ông Hòa đang đứng trước cửa. Vẻ mặt căng thẳng. Minh. Có chuyện gì? Lúc cậu đi, có người đến tìm. Ai? Không biết. Họ nói gì? Họ chỉ hỏi. Hồ sơ cô gái vô danh đang ở đâu? Họ là công an. Ông Hòa lắc đầu. Không mặc đồng phục. Cũng không chịu để lại tên. Nhưng trước khi đi, một người nói đúng một câu. Ông Hòa nhìn thẳng vào Minh. Giọng ông trầm xuống.
Nếu cậu ấy còn tiếp tục điều tra, thì 3 giờ sáng mai, sẽ không còn chỉ nghe thấy tiếng gõ nữa. Minh bất giác quay đầu nhìn về phía dãy ngăn lạnh. Ánh đèn trắng vẫn sáng. Không gian vẫn lạnh như mọi ngày. Nhưng cậu biết, đêm thứ hai của mình tại nhà xác sẽ không còn giống đêm đầu tiên nữa.